Phá kính này, cắt dây an toàn này, SOS này, ánh sáng tỏa rất là sáng, có đầu nam châm luôn nha. Đặc biệt cái đèn này nó chiếu rất là xa và rõ nha, mình có thể zoom xa zoom gần tùy ý. Như cái đèn này mình đã dùng và trải nghiệm thì nó chiếu sáng liên tục được khoảng 2 đến 3 tiếng nha. Chưa kể cái đèn pin siêu nhỏ này còn tích hợp thêm cả sạc dự phòng và có hiển thị pin bằng số điện tử như thế này, rất là dễ theo dõi luôn. So với những loại đèn pin cùng tầm giá thì mình thấy cái này nó đa dạng hơn rất là nhiều. Vừa có bộ phá kính này, có dây cắt an toàn, nam châm và nhiều chế độ đèn khác nhau. Với những dòng đèn như thế này, nếu có một cái ở trong ô tô thì rất là tiện nha. Hoặc bạn nữ nào hay đi buổi tối, đi về một mình thì cũng để cái này ở trong túi xách cũng rất là thích hợp nha.